Mình xin chào các bạn ha. Mình tên là Nguyễn Thanh Bình. Thì hôm nay mình sẽ review cho các bạn cái bàn phím sau 2 năm sử dụng. Cái bàn phím đó là cái bàn phím là R9K400. Cái con này là con của HP nha các bạn, là RK400i á. Nhiều bạn lên trên review trên hay review trên YouTube đồ này nọ. Thì bây giờ mình nói cho các bạn những cái hay cái dở của cái con này sau hơn 2 năm sử dụng và mình không sử dụng đến nữa. Thì để mình khui nó ra cho các bạn xem nha. Khui nó ra cho các bạn xem. Tại vì mình không có sử dụng nữa nên mình cất nó vô kho. Thấy mấy bạn review con này quá đi. Để mình nói cái ưu nhược điểm trước khi các bạn mua, chứ để không mà mình cứ cắm đầu mình mua thì nó dở. Mình thấy nó phù hợp với mình thì mình hãy mua, không rồi nó đây các bạn. Rồi sau thời gian dài không sử dụng nó, bật chân nữa là bây giờ mình nói cái hay cái dở của nó ha. Nó là nó dùng tắc khe các bạn ha, cũng không đến nỗi tệ đó các bạn. Các bạn cái câu chuyện này. Rồi những bạn nào mà muốn mua em này á, để ý thứ nhất mình chấp nhận là mình sẽ mua nha, giá nó rất là rẻ. Cái chân của nó nè các bạn thấy không, cả trên dưới vẫn bị lắc ha. Để mình chờ. Nó hàng chết dưới đế nha các bạn nha. Rồi nó hàng chết dưới đế là một, các bạn không có thay nóng được, nên là cái chân này nè mà nó rung á, các bạn thấy không, nó rung trên dưới luôn ha, rung trên dưới luôn. Rồi nên là chúng ta mua chúng ta phải chấp nhận nên mà có một cái độ rơ nhất định. Rồi thứ hai thì mình chấp nhận nó rơ rồi là cái câu chuyện bình thường rồi đúng không. Rồi thứ hai các bạn sẽ thấy là các cái chân đó nè, nhìn thấy không, nó rơ mà nó rơ không phải nó rơ bình thường, rơ quả luôn. Cái phía mặt bên này mình rất là ít sử dụng nha các bạn nha. Phía mặt bên này mình rất là ít sử dụng. Giá rẻ nó có cái chất lượng của giá rẻ nha các bạn. Đó, có thể màu nó sẽ đẹp, có thể màu sắc thì nó sẽ đẹp thôi, nhưng mà lên màu thì nó đẹp lắm bạn. Nhưng mà mình nghĩ nếu là mình mà có cơ hội để quyết định lại mình sẽ không mua nó. Thứ nhất á, nếu mà bạn nào bên kế toán á, bấm sẽ bị nhầm. Các bạn không bấm quen phím tròn là các bạn bấm sẽ bị nhầm. Chứ cái kia thì cũng hay lắm mà. Thì thứ hai, mấy cái con này nè nó rơi dữ lắm các bạn. Không phải rơi ít đâu, nó rơi rất là nhiều. Mình không hiểu sao HP là một hãng nổi tiếng mà đây là logo HP nè,
mà lại bị những cái lỗi sơ đẳng này, thấy không? Giờ mà mua một bộ này thay vô á thì nguyên bộ xịn này cho V2 này là 200.000. 200.000 mấy con này bắt ra thay lại thì chắc là mất cả 400-500.000 các bạn. Mà cái bàn phím này thì mua có 400 hơn à. Đây các bạn coi. Đó. Nó bị tất cả các con luôn các bạn, không phải bị một kia đâu. Nhiều bạn review cho người ta mà không có nói rõ mấy chỗ này đó bạn. Ra coi chân tem mà như vậy, coi các cái chân mà nó như vậy nè. Đó, bạn thấy không? Những con này là bấm nhiều, con này còn đỡ nè, con này thì hơi động quá. Phải thay cái bộ này, thay bộ này 200. Nếu mua bàn phím này về muốn chơi mà ngon lại ha, để bạn thay bộ này 200.000, 250 tùy vào nơi bán. Phím thì nè các bạn nhìn nè, nó rơi dữ lắm nè, nó rơi đó, nó rơi vậy á thì nghĩ sao mà mình đánh không nhầm. Nên thường mình chơi game á, mình dùng 3 nút này nè là bị nhầm miết rồi các bạn, có nghĩa là bấm đây á, nó không có nhầm mà nó dính phím, gọi là nhầm thì không đúng đâu, nó bị dính phím á các bạn. Đó. Quay gần cho các bạn xem nè. Nên là mình nghĩ mình theo mình nha, nếu có cơ hội quay lại mình sẽ không mua con này. Đó các bạn nhìn thấy không, nó rơi hết trơn trời à. Mà nó rơi dữ lắm các bạn, nó không phải rơi nhẹ đâu. Để chơi tạm thì được, để tìm hiểu bàn phím cơ thì được, để thích màu sắc thì được, để đi học cho học sinh đi học thì được. Đó các bạn nha, nó nhịp à. Con này thì đỡ chút, con này thì hơi tệ quá. Đó, nếu mà bạn nào có ý định mua một con HP đây, hiệu nó đây, HPGK 400i thì nói chung là xem rồi tự quyết định nha. Chân thì cũng chắc chắn, dây thì có chống nhiễu, có mạ vàng, có chống nhiễu. Mạ này chắc mạ đồng quá, không vàng đâu, vàng thì nó không ai màu vậy đâu. Các phím phím bấm hiệu ứng đèn tốt lắm các bạn. Điệp pin này không nhận bàn phím, nhận bàn phím mình cho bạn coi lên đèn. Nó không nhận bàn phím, tính cho bạn coi đèn bàn phím. Đó thì các bạn xem, các bạn quyết định ha. Chứ còn mình thì nếu mà có cơ hội quay lại thì mình sẽ không mua con này. Đế nhựa rỗng,
trên này chắc còn hay dòng bằng nhôm á. Dòng bằng nhôm hay bằng nhựa cứng gì đó các bạn. Tiếng gõ này mình nghĩ là nhựa quá, coi như là mua con này. Nếu mua con này á, switch thì lỏng lẻo lắm. Nếu mua con này chắc lấy được có cái dàn keycap đẹp, mua để độ vô một cái bàn phím khác thôi, chứ còn này là thua nè các bạn. Chân vậy mất công lót phim nữa mệt lắm. Con này chừng mấy con Otemu này, mình nghĩ mấy con này chắc Otemu á. Mấy con Otemu thì nó giá rẻ, có 2.000 con. Chân cẳng gì nó không phải rơ, mà nó rơ cả nguyên một dàn housing luôn các bạn, chứ không phải rơ chân tem không luôn nha, rơ cả housing luôn đó. Nên là bạn nào mà muốn mua thì cũng có thể mua để tìm hiểu nghiên cứu về bàn phím cơ được, chứ còn mà mua mà để chơi game thì các bạn có thể suy nghĩ lại. Đó, để cho bạn coi. Nè bạn nhìn nè, người ta rơ ngang vậy là quá trời, nó rơ dọc luôn các bạn. Đó, các bạn nhìn thấy không? Để chơi cho biết, chơi để tháo ra rồi mod độ cho biết thôi, chứ còn cái này là không xài được, quá lầm lẻo. Đó, thì tùy các bạn quyết định. Tùy các bạn quyết định thôi, chứ còn mình thì nếu có điều kiện quay lại một lần kia thì mình sẽ không mua con này. Nhiều bạn thì nhìn nữa là thấy làm không có đẹp, nhiều đó là ba dớ còn nhiều, chi cáp này ba dớ cũng còn nhiều. Thì HB thì quá ngon rồi, mà sao mình không hiểu thì hay là con HB giả không hả? Bạn nói nghe lọc sọc nó rơ luôn cả với cái đế luôn. Cái top nó cũng rơ luôn. Thì tùy các bạn quyết định nha. Cái con này thì có thể lấy được cái dàn phím nó lại để mình độ chơi được nữa các bạn. Dàn phím này mua cũng 200, con này 2.000, cho 108 con, cho 110 con đi cũng 200.000 cũng được. Nhưng mà mấy con Otemu này nó rơ dữ lắm các bạn. Mấy con Otemu các bạn biết rồi, dở, xài tạm thì được, còn Otemu mà kêu xài cho ngon thì thua. Otemu hàng xịn của Otemu xài rất là tốt nha các bạn, nhưng mà có điều là hàng xịn của Otemu thì nó sẽ không đầu tư vào đây với bàn phím 400k đâu. Những Otemu xịn thì xài rất là ngon, nhưng mà nó sẽ không được thả vô đầu tư ở trong này. Là mình thấy trên mạng các bạn review quá đi, thì review thì phải thấy được cái hay cái dở của nó. Rồi cái điểm hay của con này, giờ mình nói điểm hay của con này đó là giá rẻ, giá quá rẻ với bàn phím cơ gì, giá quá rẻ để học hành, màu sắc đẹp, độ bền như các bạn thấy rồi đó, sau hơn 2 năm sử dụng vẫn còn ngon,
Còn nói mà là phê thì chắc không phê rồi, ngon thôi, có nghĩa là xài được, tạm được. Còn phê thì chắc không phê. Tại vì phê sao được, các bạn đánh khi mà các bạn làm độ cho mình một cái bàn phím rồi, các bạn độ được rồi á, các bạn sẽ xài cái con này, các bạn cảm thấy là ôi trời ơi sao mình lại đi mua nó. Nói ra ở đây thì nhiều người bán người ta sẽ vô người ta chửi, nhưng mà thật ra nói với các bạn chứ đây mình là chủ nó đây, mình đã mua nó đây, mình xài thì những cái hay của nó đó là màu sắc đẹp, giá rẻ, bền cũng rất là bền. Rồi, đầy đủ phím. Nó hơi ồn ào chút, tiếng Nicky nó hơi ồn ào chút. Nếu mà sinh viên mua để học hành, tìm hiểu bàn phím cơ, mới chơi bàn phím cơ thì được. Còn với những bạn nào mà có ý định mua cho mình một bàn phím sử dụng gọi là 10 năm, 20 năm thì các bạn có thể coi video này rồi các bạn có cái quyết định. Còn mình thì mình sẽ có điều kiện mình sẽ không mua con này. Còn nhiều bàn phím hay hơn, nhưng mà có một điều là giá nó cũng cao hơn con này. Con này thật ra giá con này là thấp ấy, mình nghĩ là giá con này là thấp, với cái giá đó là nó còn rẻ hơn cả con mấy con Meiji nữa các bạn. Đào thử còn lao chút bụi, đâu đi chút bụi nữa, còn bàn phím nó sáng đẹp lắm nè. Các bạn thấy là bàn phím nó sáng lên nữa. Rồi, để học hành chưa có điều kiện chúng ta mua con này được, chấp nhận. Khi mua là chân cẳng nó lọc sọc chút, âm thanh nó cũng có tập âm nhiều, độ rơ các phím cũng rất là cao. Các bạn coi một cái phím này, độ rơ các phím cũng rất là cao nha các bạn. Nếu những cái đó chúng ta chấp nhận được thì chúng ta mua con này với giá rất là rẻ, khoảng hơn 400 hơn gì đó, các bạn có thể mua nó. Nếu mà mua về mà mod được con này, nếu bạn mua về muốn độ chế mod con này thì các bạn về các bạn phải thay dàn start 200.000 nữa. Thay dàn start 200.000 nữa. Rồi, nếu được thì lót phông đáy luôn, lót phông đáy khoảng 15.000, tháo cũng dễ các bạn. Đây, cho các bạn coi ở phía dưới chân các bạn nhìn nó không có gì hết trơn á, nó nằm ở đây nè các bạn. Đây nằm đó, các bạn thấy ốc đó nè, ốc đó nè, ở đây còn ốc nè. Rồi đây còn ốc nữa các bạn. Để đó, đây còn ốc nè. Các bạn kìa, 1, 2, 3. Thì thường lúc nào ở nha, một cái bàn phím mà tiêu chuẩn á thì thường nó là khoảng 3 đến 4 con cho một hàng. 3 đến 4 con cho một hàng, một bàn phím tiêu chuẩn á, các bạn để ý. Thì các bạn mở các bạn còn thấy ốc còn dặn thôi. Thường một hàng nó từ 3 đến 4 con, một bàn phím tiêu chuẩn. Có lâu lâu mình gặp một bàn phím lên tới 6 con mà hiếm lắm.
thường mấy bàn phím mà lên 6 con á là những cái bàn phím nó nằm như thế này nè bạn. 1 2 3 4 5, cái dàn trên cùng nó là sẽ khoảng 6 con, nhưng mà dàn cái bàn phím 6 con đó nó chỉ xuất hiện trên những bàn phím khoảng 108 phím. Những con full key như thế này nè các bạn. Đó, những con full key như thế này nè, nó đủ 3 phần. Phần 1 này. Đó, phần đánh chữ của bạn nè, phần đánh số nè, phần hỗ trợ, có phím hỗ trợ nè, B up, B down, delete, ring gì đó, cross, phím lên xuống đây, dàn giữa. Các bạn chia làm 4 phần, nhiều bạn chia làm 4 phần, mấy bạn nói là đây là một phần, đây là một phần, đây là một phần và đây là một phần. Cũng có bạn nói là nguyên một dàn F là một phần, phần dưới này là 2 phần, rồi 3 phần, 4 phần, 5 phần, thì tùy các bạn chia, nhưng dù gì nó cũng là một bàn phím full. Thì khi mà một bàn phím full như thế này thì thường các bạn nhớ là khoảng 3 ốc một hàng đến 4 ốc một hàng, các bạn tháo ra hết rồi các bạn dỡ đít nó ra, rồi các bạn đưa cái phơm vô, lót cái phơm đá vô, vậy là xong rồi các bạn. Còn gì bàn phím này nữa không ta? Các bạn mua bàn phím này thì dây của nó là gắn chết vô luôn nha các bạn, nó không có tháo ra được. Dây có cuộn rồi đàng hoàng, cũng ngon lắm, bền lắm. Chân đế bằng cao su chống trượt. Tem chỉ dán vậy thôi, không có dán trên ốc. Có tem trên, nếu bạn nào mua chắc chắn có tem trên. Nhà sản xuất chống bạn tháo ra mà hư bàn phím rồi đổi thừa nhà sản xuất, nên là người ta sẽ, hoặc là đại lý người ta sẽ có tem chống tháo. Rồi nói tóm lại thì trong giá tiền thì con này đáng mua để tìm hiểu, học hỏi, tham khảo về bàn phím cơ. Còn nếu mà nói về một cái bàn phím cơ mà đạt tiêu chuẩn, chơi mà cảm thấy là thích, có đam mê với nó, thì với mình theo ý kiến cá nhân thôi thì nó chưa có đạt chuẩn đối với một bàn phím cơ của dân chơi game. Tại vì nó rất là bị nhầm phím, do cái độ rơ quá lớn, khi mà bấm nó trượt ngón. Đó, các bạn nhìn thấy không, bị trượt ngón. Rồi tới đây thì mình xin kết thúc cái phần review bàn phím cơ HB với mã hiệu là Reka 400i. Mình đã từng mua cái đây hơn 2 năm. Thì tới đây mình kết thúc tại đây. Xin chào, chúc tất cả các bạn thành công.